Thị trấn Long Ibain ở Na Uy, nơi duy nhất trên thế giới xác định cái chết được coi là bất hợp pháp. Điều luật này vô cùng đặc biệt, mới nghe qua chắc chắn bạn sẽ không thể tin đó là sự thật, nhưng nó đã được chính phủ nước này thông qua. My name is Ariel. I'm a local council leader here. Ariel Olsen, thị trưởng của Long Ibain, cho biết vị trí của chúng ta trên thế giới đem lại thử thách, nhưng cũng là một cơ hội tuyệt vời. Không chỉ nổi tiếng với những sông băng, vị trí gần cực bắc nhất của thế giới, với những ngọn đèn cực kỳ huyền bí, Long Ibain của Na Uy còn nổi tiếng là thị trấn nơi không xảy ra cái chết. Nghe thật khó tin, và nếu các bạn vẫn không tin, thì hãy cùng mình khám phá những điều bí ẩn và thú vị đằng sau thị trấn độc nhất vô nhị này nhé. Ở vùng cực bắc của đất nước Na Uy có một thị trấn vô cùng đặc biệt mang tên Long Ibain. Dù nằm ở nơi xa xôi hẻo lánh, nhưng địa danh này đã trở nên nổi tiếng trên khắp thế giới vì một lệnh cấm kỳ lạ. Sắc lệnh đặc biệt không nơi nào có, đó là cấm chết. Sinh, lão, bệnh, tử là quy luật tất yếu của tự nhiên. Vì sao lại có chuyện kỳ lạ như vậy? Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới nhé. Long Ibain là thị trấn đông dân nhất nằm trên hòn đảo hẻo lánh của quần đảo Svalbard, Na Uy, ở 78 độ Bắc. Nơi này nằm trên quần đảo xa xôi và đóng băng của khu vực Bắc Băng Dương, điểm ở giữa đại lục của Na Uy và Bắc Cực, với 2.300 cư dân sinh sống. Ở đây, từ cuối tháng 10 đến tháng 1, mặt trời sẽ không xuất hiện. Khi mặt trời lặn vào ngày 5 tháng 10 hàng năm, người dân ở Long Ibain hiểu rằng 155 ngày tiếp theo, họ sẽ không được nhìn thấy nó. Vào cuối mùa hè, mặt trời không lặn, nhiệt độ luôn ở mức thấp, kỷ lục có thời điểm xuống tới âm 10 độ C. Điều này đã dẫn đến một sắc lệnh đặc biệt của chính quyền địa phương. Đất đai tại thị trấn luôn trong tình trạng bị đóng băng nên người mất khi chôn cất, cơ thể không thể phân hủy, dễ gây mất vệ sinh và dịch bệnh có nguy cơ bùng phát. Chính vì vậy, đây là nơi duy nhất trên thế giới quy định cái chết là bất hợp pháp, và cái tên thị trấn không được phép chết cũng bắt nguồn từ đây. Trong hơn 70 năm qua, Long Ibain đã cấm chôn cất do nhiệt độ thấp và lớp băng vĩnh cửu. Cụ thể, lớp băng ở Long Ibain không hề tan chảy, ngay cả trong mùa hè. Điều này khiến các thi thể được chôn cất không thể phân hủy. Vào khoảng năm 1917 đến năm 1920, thị trấn Long Ibain bị một trận dịch khủng khiếp tấn công, và sau 13 năm, chính quyền nhận ra rằng thi thể các nạn nhân từng được chôn cất vẫn còn nguyên vẹn. Lo sợ một làn sóng đại dịch mới, họ quyết định đóng cửa nghĩa trang, cấm chôn cất thêm. Những cây thánh giá vẫn nằm trong nghĩa trang như đài tưởng niệm. Đã một thời gian dài, nghĩa địa địa phương không có thêm người bị chôn cất. Theo nhiều trang web khác nhau, thường có các bài viết có tiêu đề tại sao chết ở Long Ibain, Na Uy là bất hợp pháp, hoặc chết ở thị trấn này ở Na Uy là bất hợp pháp. Đây là lý do bạn không được phép chết ở Long Ibain vì luật pháp được thông qua vào khoảng năm 1950. Luật này được cho là có hiệu lực sau khi người ta phát hiện ra rằng các thi thể được chôn trong trận dịch cúng Tây Ban Nha năm 1918 vẫn chưa bị phân hủy. Mặc dù sự thật là thi thể không bị phân hủy, nhưng không có luật nào được thông qua vì lý do này. Bởi vì đất của Long Ibain gần như tất cả đều bị đóng băng. Nếu chôn dưới đất, cơ thể sẽ không bị phân hủy, vi khuẩn mang mầm bệnh sẽ không chết. Sự lây lan của các vi khuẩn có hại có thể mang lại những hậu quả tai hại cho vùng đất. Điều này đã từng xảy ra. Do nhiệt độ lạnh giá, một lớp băng vĩnh cửu nằm ngay dưới mặt đất. Dành cho những ai chưa biết, lớp băng vĩnh cửu là mặt đất đóng băng với nhiệt độ từ 0 trở xuống. Điều này khiến các thi thể khó phân hủy. Khi điều kỳ lạ đó được phát hiện, nghĩa trang nhỏ ở Long Ibain đã ngừng nhận thi thể. Ngoài ra, không có hình thức chăm sóc người già nào ở Long Ibain, và bệnh viện nhỏ không được trang bị để chăm sóc lâu dài cho những người đang ở giai đoạn cuối đời. Vì thị trấn chỉ có dân số khoảng 2.000 cư dân sinh sống, nhưng tuyệt nhiên không có viện dưỡng lão, và trong trường hợp bệnh nặng, chính quyền phải chuyển bệnh nhân đến bệnh viện gần nhất, cách đó 2 giờ di chuyển bằng máy bay. Trên thực tế, để trở thành cư dân ở Long Ibain, bạn cần phải có địa chỉ ở đất liền, vì khi bạn bắt đầu gõ cửa tử thần, bạn sẽ được đưa đến đó để điều trị. Vậy chết ở Long Ibain có vi phạm pháp luật không? Không,
và sẽ không có ý nghĩa gì nếu có một luật như vậy. Có bị cấm không? Thậm chí không phải vậy, một lần nữa đây sẽ là một chính sách kỳ lạ cần được áp dụng. Người ta thực sự đã chết ở Long Ibain, và mặc dù không có nhiều người chết vì những tục lệ trên mà hầu hết người dân thường muốn được chôn cất trên đất liền. Nếu gia đình họ muốn chôn cất họ ở Long Ibain thì họ có thể, ngoại trừ việc phải hỏa táng vì thi thể không thể phân hủy. Vì vậy, câu hỏi thực sự là, tại sao mọi người nghĩ việc chết ở Long Ibain là bất hợp pháp? Chính sách không chết của Long Ibain bắt nguồn từ vị trí xa xôi cũng như khí hậu khắc nghiệt tại đây. Hiển nhiên là không có chính sách nào như vậy tồn tại. Điều thú vị là có một biến thể của huyền thoại này nói rằng việc sinh ra trẻ sơ sinh ở Long Ibain là bất hợp pháp. Một lần nữa điều đó không đúng. Các bác sĩ tại Long Ibain yêu cầu những người mang thai vào đất liền phải sinh con trước ngày dự sinh khoảng 3 tuần nhưng không có luật cấm sinh con. Lý do chính là bệnh viện không được trang bị để thực hiện thủ tục đó và chắc chắn không được trang bị để chăm sóc bệnh nhân nếu có sự cố xảy ra. Vì người dân thị trấn nhận thức được điều này nên không ai thực sự chọn cách tung xúc xắc khi chuyển dạ. Chỉ có bệnh viện nhỏ trên đảo là hoạt động trong trường hợp khẩn cấp. Tóm lại, luật pháp thị trấn Long Ibain quy định rằng người già, những người bị bệnh nặng, phụ nữ mang thai vào những tháng cuối cần phải rời khỏi thị trấn, đến nơi khác sinh sống và chỉ trở lại thị trấn khi đã sinh con xong hoặc đã lành bệnh. Vì vậy, nếu bạn nghe ai đó nói rằng chết ở một thị trấn nhỏ ở Na Uy là bất hợp pháp, thì hãy hét lên đó là những điều nhảm nhí và nhớ cho họ xem video hay ho này nhé. Có cây cối và thảm thực vật duy nhất hiện nay bao gồm rêu và địa y. Đây là hai loài duy nhất có khả năng sống sót trong điều kiện khí hậu khắc nghiệt của Long Ibain. Gấu, tuần lộc và chó husky là những loài động vật được sử dụng để giúp di chuyển trên băng tuyết vùng Bắc Cực này. Loại phương băng tan đã thu hẹp phạm vi săn mồi của gấu Bắc Cực. Điều này có nghĩa tại một số cửa hàng, quán ăn ở Long Ibain thường có đặt sọt mây đựng súng phía dưới bảng nhắc nhở khách hàng trao súng cho nhân viên cất giúp với dòng chữ hài hước. All the polar bears in this shop are already dead. Please leave your weapon with the staff. Nghĩa là những con gấu Bắc Cực trong cửa hàng này chết hết rồi. Vui lòng trao vũ khí của quý khách cho nhân viên. Thách thức lớn nhất mà bất kỳ ai sống trên Svalbard phải đối mặt là thích nghi với khí hậu khắc nghiệt nơi đây. Mặc dù mùa hè có thể ôn hòa và không có tuyết nhưng chúng lại có ánh nắng thường xuyên trong nhiều tháng. Ngược lại, mùa đông thường xuyên u ám với bão tuyết và tuyết lở. Sự biến đổi khí hậu đã mang lại những thay đổi mạnh mẽ về thời tiết nơi đây trong 10 năm qua. Nhiệt độ vào mùa hè và mùa đông cùng tăng lên. Các đảo có lượng mưa nhiều hơn. Vào mùa đông, tuyết rơi nhiều hơn khiến các sườn núi bị sạt lở, điều người dân chưa từng thấy trước đó. Các nhà nghiên cứu từ lâu đã dự đoán nhiệt độ tăng và thay đổi thời tiết do biến đổi khí hậu sẽ xảy ra đầu tiên ở Bắc Cực và lan rộng về phía Nam. Nhà khoa học khí hậu Ketil Isaksen của Viện Khí tượng Na Uy cho biết điều này có thể thấy được ở Svalbard. Chúng ta đang chứng kiến những sự thay đổi dữ dội đó. Từ năm 1961, tốc độ ấm lên ở hòn đảo tăng gấp 5 lần mức trung bình toàn cầu. Vào tháng 3 năm 2019, nơi này đã lập kỷ lục có 100 tháng liên tiếp có nhiệt độ trên mức bình thường. Bên cạnh đó, nhiệt độ tăng cao gây ra hiện tượng tan băng chưa từng thấy. Nguy cơ tuyết lở ngày càng lớn, bao trùm cộng đồng Bắc Cực này vào mùa đông. Vào mùa hè, những trận sạt lở có nhiều khả năng quét sạch mọi thứ. Kể từ những năm 1980, lượng băng biển mùa hè đã giảm một nửa. Các chuyên gia lo ngại nó sẽ biến mất hoàn toàn vào năm 2035. Nhiệt độ ở Svalbard đã tăng lên khoảng 4 độ C trong 50 năm qua. Trong mùa đông tối tăm, thiếu ánh sáng mặt trời, nhiều người dân Long Ibain sợ ở trong nhà. Bente Neverdo, một người dân địa phương, cho biết họ có lý do chính đáng để sợ hãi. Tháng 12 năm 2015, một trận tuyết lở ở núi Sukkertoppen đã khiến 2 người thiệt mạng, phá hủy 11 ngôi nhà. Tháng 2 năm 2017, một trận tuyết lở khác đã phá hủy thêm 6 ngôi nhà. Nhà thờ của đảo Svalbard là một tòa nhà bằng gỗ màu đỏ với viền trắng sáng. Linh mục STV Limstrand, người mới ở đây được 3 năm, đã bị sốc trước tác động của biến đổi khí hậu mà bà chứng kiến. Limstrand giải thích, mỗi Chủ nhật khi chúng tôi tụ họp để làm lễ, một phần trong những lời cầu nguyện của chúng tôi luôn là về biến đổi khí hậu và các mối đe dọa của nó. Cả con người lẫn động vật hoang dã đều đang phải đấu tranh để tồn tại. Đây là lý do tại sao cư dân đang cầu nguyện để được giúp đỡ. Từ năm 2018,
Chính phủ đã chi 500 triệu kroner, hơn 53,7 triệu đô la Mỹ, cho các biện pháp bảo vệ nhà ở cho cư dân như tạo rào cản tuyết lở, xây nhà mới. Chính quyền xây 60 ngôi nhà mới cách thị trấn khoảng 500 m về phía đông bắc, tại một khu vực an toàn hơn và không nằm dưới sườn núi nào. Giai đoạn tiếp theo, chính phủ sẽ phá hủy 142 ngôi nhà nằm trong khu vực được cho là nguy hiểm tới tính mạng. Theo Benten Verdo, đây là chương trình xây dựng nhà lớn nhất ở khu vực này của chính phủ Na Uy. Một điều thú vị nữa của thị trấn Long Ibain đối với những du khách khi ghé tới đây chính là các con đường trong thị trấn đều không có tên mà đơn giản chỉ được gọi theo số thứ tự. Dọc các con đường, người dân xây nhà có nhiều màu sắc sặc sỡ bên ngoài, nổi bật giữa khung cảnh đất trời trắng xóa. Vào mùa hè, lớp băng tuyết tan ra ở một số vùng đất giúp các mầm non cây con vươn lên đón nắng, tạo nên những bãi cỏ xanh lướt thướt cùng các loại hoa nở khoe sắc khắp mọi nơi. Năm 2020, hãng phim Sky Atlantic đã sản xuất bộ phim Fortitude lấy cảm hứng từ cuộc sống trên quần đảo Svalbard. Mặc dù được quay ở Iceland, nhưng bộ phim này được mô phỏng theo Long Ibain và nó phản ánh đầy đủ bầu không khí cũng như cuộc sống ở vùng đất này. Marie Zebox, một nữ du khách chia sẻ, nơi này giống như một điểm đến trong mơ. Có rất nhiều thứ để khám phá và mỗi ngày, bạn đều có những trải nghiệm khác nhau. Giống Marie, phần lớn trong du khách không biết thị trấn đang bị đe dọa bởi những trận lở tuyết khó lường, có thể nguy hiểm đến tính mạng và tài sản. Manh mối gợi cho bạn biết đến về những mối đe dọa này chính là những hàng rào chắn tuyết lở được dựng bên sườn núi, phía trên những ngôi nhà. Rào chắn cao nhất trên núi là một cấu trúc thép mạ kẽm, cao 10 m và dài 200 m. Hàng rào thứ 2 và 3 nằm ở giữa chặng Sukkertoppen và phía trên trung tâm thị trấn. Enverdo, người sống ngay phía dưới rào chắn, cho biết anh cảm thấy an toàn. Tuy nhiên, các rào chắn không thể kéo dài đến tận thung lũng phía dưới núi Sukkertoppen vì các sườn núi quá dốc. Điều đó đồng nghĩa, hàng trăm cư dân không được bảo vệ và buộc phải rời khỏi nhà vào mỗi mùa đông. Hầu hết, khách du lịch đến đây vào mùa đông và mùa hè. Lúc này thị trấn có hơn 60% diện tích bị bao phủ bởi sông băng, du khách đầy phấn khích cùng chèo thuyền kayak, trượt xe tuyết có động cơ, tham quan quanh thị trấn bằng xe chó kéo và cảm nhận băng tuyết lạnh giá cùng màu trắng bất tận xóa nhòa ranh giới đất trời. Long Ibain là thị trấn khai thác than nhỏ trên đảo Spitsbergen, thuộc quần đảo Svalbard của Na Uy. Cách đi phổ biến nhất đến đây là 3 tiếng bay từ thủ đô Oslo tới sân bay Long Ibain nằm ở điểm xa nhất về phía bắc của thế giới. Nếu muốn đến bằng tàu, du khách có thể mua tour để tham gia một hành trình thám hiểm trên đại dương, kéo dài từ 9 đến 14 ngày. Tại Việt Nam, có nhiều chuyến bay tới Oslo. Du khách Việt phải xin visa Schengen để nhập cảnh Na Uy. Có khoảng 300.000 du khách tới Svalbard mỗi năm. Phần lớn du khách đến Long Ibain, nơi chỉ cách Bắc Cực 1050 km, vào mùa đông để có cơ hội ngắm Bắc Cực quang và gấu Bắc Cực. Đây là những điểm nhấn thu hút nhất của thị trấn với khách du lịch. Dù là mùa đông hay mùa hè thì du lịch thị trấn Long Ibain luôn mang trong mình những nét đẹp huyền bí và đầy thú vị chờ du khách khám phá. Còn gì tuyệt vời hơn khi được ngắm nhìn và tận hưởng không khí băng giá và ngắm nhìn mặt trời không lặn suốt 24 giờ trong ngày, hòa mình vào đời sống của cư dân vùng đất gần cực Bắc nhất thế giới. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.